Kính thưa quý vị, chế độ Bình Nhưỡng thông báo lãnh đạo Bắc Triều Tiên Kim Jong-un qua đời. Ngày hôm nay, hãng thông tấn Bắc Triều Tiên KCNA thông báo lãnh đạo nước này, ông Kim Jong-un đã qua đời do bị nhồi máu cơ tim trong lúc đang đi thị sát tình hình đất nước trên toa xe lửa đặc biệt dành riêng cho ông. Lãnh đạo Bắc Triều Tiên hưởng thọ 69 tuổi. Lễ an táng ông Kim Jong-un sẽ được tiến hành vào ngày 28 tháng 12. Từ Hàn Quốc, thông tin viên của đài RFI gửi về bài tường trình sau đây. Dès ce matin, donc la télévision officielle nord-coréenne avait annoncé une émission exceptionnelle à midi, heure coréenne, mais personne ne Ngay sáng hôm nay, vô tuyến truyền hình nhà nước Bắc Triều Tiên đã thông báo có một chương trình đặc biệt vào buổi trưa. Thế nhưng, không một ai lại nghĩ tới việc lãnh đạo nước này từ trần. Vào lúc 12 giờ Triều Tiên, trên vô tuyến truyền hình Bắc Triều Tiên, một nữ phát thanh viên mắt ứa lệ thông báo là ông Kim Jong-un qua đời. Theo hãng thông tấn chính thức của Bắc Triều Tiên, lãnh đạo Kim Jong-un dường như qua đời cách nay 2 hôm do quá mệt nên nhồi máu cơ tim trong lúc ông đang đi trên chuyến tàu hỏa đặc biệt thị sát tình hình đất nước. Đối với bộ máy tuyên truyền Bắc Triều Tiên, cách nói này hàm ý rằng ông Kim Jong-un đã qua đời trong lúc làm việc vì nhân dân. Trong suốt cuộc đời của mình, Kim Jong-un đã lãnh đạo đất nước với bàn tay sắt. Sinh năm 1942 theo tiểu sử chính thức, ông là con trai Kim Nhật Thành, người sáng lập ra chế độ toàn trị Cộng sản Bắc Triều Tiên. Sau khi Kim Nhật Thành qua đời năm 1984, Kim Jong-un lên thay cha, nhưng ông ta không hề nới lỏng sự kiểm soát của chế độ đối với người dân, không mở cửa kinh tế. Trong những năm đầu Kim Jong-un lên cầm quyền, toàn đất nước Bắc Triều Tiên rơi vào nạn đói khủng khiếp, làm gần 1 triệu người chết. Nhà lãnh đạo vĩ đại như báo chí Bắc Triều Tiên thường xuyên ca ngợi ông ta đã để lại một nền kinh tế điêu tàn, thiếu thốn lương thực triền miên, tham nhũng tràn lan. Bắc Triều Tiên còn bị quốc tế trừng phạt vì đã thực hiện chương trình hạt nhân, chế tạo và bắn thử tên lửa. Federico Jardias, Séoul, RFI. Cũng trong ngày hôm nay, hãng thông tấn KCNA đã chính thức miêu tả Kim Jong-un, năm nay khoảng 28-29 tuổi, con trai cố lãnh đạo Bắc Triều Tiên, như là người đương nhiên lên thay cha. Theo Bình Nhưỡng, Kim Jong-un hiện đang ở tuyến đầu của cuộc cách mạng, một người kế thừa vĩ đại, từ ngữ trong nguyên văn. Truyền thông Bắc Triều Tiên kêu gọi các đảng viên, quân đội và nhân dân hãy trung thành với Kim Jong-un. Việc Kim Jong-un lên thay cha không gây ngạc nhiên bởi vì lãnh đạo Bắc Triều Tiên Kim Jong-un và các cộng sự thân tín của ông ta đã chuẩn bị cho việc này từ hơn 1 năm nay. Sau Kim Nhật Thành, sau Kim Jong-il, giờ đây đến lượt Kim Jong-un tiếp tục lãnh đạo đất nước. Bắc Triều Tiên là chế độ cộng sản duy nhất trên thế giới có lãnh đạo theo kiểu cha truyền con nối. Từ năm ngoái, chế độ Bình Nhưỡng đã ráo riết chuẩn bị cho việc Kim Jong-un lên thay cha. Nhân vật này được phong đại tướng 4 sao, được chỉ định làm phó chủ tịch Ủy ban Quân sự Trung ương của Đảng Lao động Triều Tiên. Cũng vào thời điểm đó, chính quyền Bình Nhưỡng mới cho công bố những bức ảnh của Kim Jong-un. Trước đó thì báo chí quốc tế chỉ có một bức ảnh của Kim Jong-un lúc khoảng 10 tuổi. Cho đến lúc này người ta vẫn chưa biết nhiều về vị lãnh đạo tương lai của Bắc Triều Tiên. Chỉ biết rằng Kim Jong-un học tại Thụy Sĩ, ham mê bóng rổ, hình như bị bệnh tiểu đường. Hình ảnh Kim Jong-un giống hệt cha. Một số nguồn tin nói rằng nhân vật này có tính cách hệt như lãnh đạo Bắc Triều Tiên vừa quá cố. Phải chăng đây là lý do chính mà ông Kim Jong-un đã chọn người con út này làm người thừa kế để tiếp tục duy trì chế độ độc tài Bắc Triều Tiên? Các phương tiện truyền thông Bắc Triều Tiên ngày hôm nay đã xưng tụng Kim Jong-un là người thừa kế vĩ đại.
것이오면 장군님께 더 큰 기쁨을 드리겠다고 인민의 어머니. 그래서 아버지라 불렀습니다. 당이라고 노래했습니다. 어서 일어나시라고, 가시지 말라고 두 팔을 벌리고 바로 언제 가도 가실 수 없는 비의 바다, 슬픔의 바다를 누비고 지금 경애하는 장군님의 영구를 안치한 자동차 행렬은 산발을 누비는 전마을에서 소경님과 어머님의 영장의 슬기를 체험하신 그날부터 장군님 그 어디에 찾아가십니까? 조선지도 앞에서 걸음 못 대시던 장군님 심중의 만반 사연이 가슴을 칩니다. 조선노동당 제1비서이시며 조선민주주의 민공화국 국방위원회 제1위원장이시며 조선인민군 최고 사령관이신 경애하는 김정은 장군님께서 주석단에 나오셨습니다. 새로운 주체 100년대의 전문을 우리 소년단원들과 함께 여시는 듯 경애하는 김정은 장군님의 따뜻한 미소가 6월의 하늘가에 꽉 차 넘치는 뜻깊은 이 시각, 위대한 대원수님들께서 그리도 사랑하신 아이들, 대원수님들께서 맡기고 가신 이 나라의 아이들을 사랑의 한 품에 안으시고 정을 주고 믿음을 주고 싶으시어 조국 역사에 특기할 대경사, 인류 역사에 있어보지 못한 득대 사변을 떠올리신 경애하는 김정은 장군님을 우러러 이 땅의 소년단원들은, 아니 천만 군민은 목매여 뜨거운 인사, 고마움의 인사를 삼가 드립니다. 융합단체 전력 반대로 확! 경애하는
김종은 선생님, 조선소년단 전국연합단체는 조선소년단 창립 66돌 경축 전국연합단체 대참가 개업 4만 5천 명 동률하였습니다. 연합단체 위원장 윤진학. 슛! 지금부터 조선소년단 창립 66돌 경축 전국연합단체 대회를 시작하겠습니다. 지금부터 조선노동당 제1비서이시며 조선민주주의인민공화국 국방위원회 제1위원장이시며 조선인민군 최고사령관이신 우리 당과 우리 인민의 최고 영도자 김정은 선생님께서 조선소년단 창립 66돌수를 경축하여 축하 연설을 하시겠습니다. 사랑하는 온나라 소년단원 동무들, 조선소년단 창립 66돌 경축 전국연합단체 대회에 참가한 소년단 대표 동무들, 나는 오늘 백두산 기슭이 정일봉 중학교로부터 조국의 최전방인 초도의 중학교에 이르기까지 나라의 방방곡곡에서 먼 길을 한달음에 달려온 우리의 장한 소년단 대표들과 모범 소년단원들을 이렇게 만나게 되어 정말 기쁘고 반갑습니다. 여기에 참가한 소년단원들이 대견한 모습과 정다운 얼굴들을 보니 동무들을 평양으로 뜨겁게 발휘해준 소년단원 동무들과 선생님들, 동무들의 부모 형제들을 다 만나보는 것만 같습니다. 나는 사회주의 강성국가의 새 아침이 밝아오는 희망찬 시기에 우리 당과 인민의 커다란 관심과 축복 속에서 66절을 맞는 대표 동무들과 전국의 소년단원 동무들을 열렬히 축하합니다. 그리고 동무들을 훌륭하게 키우기 위해 애쓰고 있는 선생님들과 온 나라 학부형들에게도 따뜻한 인사를 보내드립니다. (6.6절은) 조선소년단의 명절인 동시에 우리 당과 전체 인민의 소중한 명절입니다. 세상에는 우리 소년단원들처럼 수백만 명 모두가 붉은 넥타이를 메고 하나의 조직에 굳게 뭉쳐 앞날의 주인공들로 믿음직하게 자라나고 있는 학생 소년들은 없습니다. 우리 소년단원들은 자기를 키워주고 품어주는 고마운 당과 조국을 끝없이 사랑하고 있으며 공부도 잘하고 씩씩하며 뛰어난 재능으로 나라의 영예를 떨치고 있습니다. 우리 당과 공화국에 있어서 사랑하는 소년단원들은 억만금의 금은 보화에 비길 수 없는 귀중한 법배이며 희망과 미래의 전부입니다. 우리의 믿어온 소년단원들은 지난 시기에도 항일아동단의 혁명 전통을 이어받아 조선소년단 깃발을 자랑스럽게 휘날리며 조국과 인민을 위하여 용감히 싸웠으며
훌륭한 일을 많이 하였습니다. 세계적으로 소년근위대와 소년발치사는 우리나라에서 처음 나왔으며 자기 수령의 초상화를 목숨 바쳐 지키고 불붙는 살림을 구원한 영웅적 소행들도 우리 소년단원들 속에서 처음으로 발휘되었습니다. 우리 소년단원들은 소년어 땅크와 소년어 비행기, 소년어 함선들을 인민군대에 보내주고 사회주의 건설과 나라 살림살이에도 보탬을 준 나어린 애국자들이며 기특한 꼬마 건설자들입니다. 조기 고난의 행군을 하던 시련의 나날에도 우리 소년단원들은 어려움을 이겨내며 공부도 열심히 하고 우리 학교, 우리 조소운동과 사회정치 활동을 활발히 벌이며 애국의 땀방울을 흘려왔습니다. 이렇게 자라난 어제날의 소년단원들이 오늘은 온 나라의 사랑과 존경을 받는 영웅으로 노력 혁신자로 되고 나라의 큰일을 맡아보는 일꾼이 되었으며 지금 이 자리에 참석하여 새 세대 소년단원 동무들을 축하해주고 있습니다. 우리 당과 이민은 이처럼 훌륭한 조선 소년단을 가지고 있는 것을 커다란 기쁨으로 자랑으로 여기고 있으며 수백만 소년 혁명가들이 대부대가 있는 선군 조선의 앞날은 끝없이 밝고 창창합니다. 조선 소년단이 오늘처럼 혁명의 계승자들의 힘있는 조직으로 세상에 자랑 떨치게 된 것은 한없이 숭고한 후대사랑, 미래사랑을 천품으로 지니신 위대한 김일성 대원수님과 김정일 대원수님의 은혜로운 품이 있었기 때문입니다. 조선 소년단이 걸어온 자옥마다에는 혁명이 전진하는 데 맞게 소년단 구호도 새롭게 제정해 주시고 소년단 사업을 걸음걸음 이끌어 주시며 소년단원들을 당과 사회주의 조국에 끝없이 충직한 참된 아들, 딸들로 키워주신 대원수님들의 따사로운 손길이 새겨져 있습니다. 우리의 김일성 대원수님과 김정일 대원수님은 원수놈들이 무서워 벌벌 떠는 백전백승의 강철의 용장이시였지만 학생 소년들을 끝없이 사랑하신 자애로운 어버이, 다심한 학부형이시였습니다. 대원수님들께서는 세상에서 처음으로 온 나라 아이들을 무료로 공부시키며 새 교복을 해입히는 것을 공화국의 영원한 시책으로 정해주시고 나라의 제일 좋은 곳에 멋있는 소년궁전과 야영서들을 지어주시고도 우리 학생 소년들에게 더 좋은 곳을 안겨주시기 위해 늘 마음 쓰시었습니다. 우리의 대원수님들처럼 아이들을 나라의 왕으로 불러주시고 후대들에 대한 사랑을 당과 국가의 제일 중대사로 내세우시며 한평생 학생 소년들을 위해 모든 것을 다 바치신 그런 위대한 어버이는 세상에 없습니다. 참으로 조선 소년단은 위대한 김일성 대원수님과 김정일 대원수님의 따뜻한 품속에서 자라난 영광스러운 김일성 김정일 소년단이며 이런 소년 조직의 한 성원이 된 것은 우리 소년단원들이 크나큰 자랑이며 영광입니다. 사랑하는 소년단원 동무들, 동무들은 선군혁명의 계승자들이며 미래의 주인공들입니다. 앞날의 조선은 우리 소년단원들이 것이며 동무들의 모습에 조국의 내일이 비껴 있습니다. 우리 당은 동무들에게 세상에서 제일 훌륭한 사회주의 강성국가를 만들어 넘겨주려고 합니다. 동무들이 주인이 될 앞날의 강성조선은 집집마다의 행복의 웃음이 넘쳐나고 모두가 화목하며 세상에서 제일 강한 나라일 것입니다. 이 위대한 나라를 다름 아닌 소년단원 동무들이 떠받들고 더 훌륭하게 건설해 나가야 합니다. 소년단원들은 위대한 김일성 대원수님과 김정일 대원수님이 하늘같은 믿음과 언덕을 언제나 가슴 깊이 간직하고 태양을 따르는 해바라기처럼 대원수님들의 영광스러운 청소년 시절을 적극 따라 배우며 불멸의 태양길을 소년단기 앞에 휘날리며 혁명의 핏줄기를 꿋꿋이 이어나가야 합니다. 인민군대와 청년동맹이 우리 당의 위협을 앞장에서 받들어 나가는 선군혁명의 척후대라면 소년단은 그 후비대입니다. 소년단원들은 항일아동단의 김기성, 김금순 영웅들과
조개방 전쟁 시기 소련 빨치산들처럼 우리 당을 결사옹이하는 선군시대의 참된 소련혁명과 소련군의대가 되어야 하며 당이 가리키는 길을 따라 곧바로 나가야 합니다. 오늘 소련단원들이 앞에는 나서는 중요한 과업은 지독체를 겸비한 강성조선의 유능한 혁명인재 기둥감으로 철저히 준비하는 것입니다. 앞날의 강성조선의 모습은 소련단원 동무들의 성적 중에 먼저 그려지게 됩니다. 우주 로켓가 창공을 날고 CNC 기계바다가 펼쳐지고 있는 오늘에는 물론 최첨단에 오르게 될 내일의 우리나라에서 성적이 뒤떨어진 학생은 아무 일도 할 수 없으며 조국의 전진에 따라설 수 없습니다. 학생 소년들은 강성조선을 위하여 배우자는 구호를 높이 들고 자그마한 짬 시간도 헛되이 보내지 말아야 하며 열심히 배우고 또 배워야 합니다. 세상을 놀래우는 앞날의 세계적인 발명가, 과학자도 바로 우리 소년단원들 속에서 나와야 합니다. 학생 소년들은 공부도 잘할 뿐 아니라 사회주의 도덕을 잘 지키고 언제나 조직과 집단, 동무들을 사랑하고 선생님들과 윗사람들을 존경하며 체육도 잘하고 애국의 한마음으로 좋은 일을 더 많이 차지하는 모범 소년단원이 되어야 합니다. 소년단 조직 생활은 사람들의 일생에서 첫 정치 생활입니다. 소년단의 붉은 넥타이는 황일아동단의 붉은 넥타이를 물려받은 것이며 조선노동당의 붉은 단기의 한 부분입니다. 소년단원들은 당원의 영예와 영웅의 금별 메달도 붉은 넥타이와 소년단 회장에서부터 시작된다는 것을 명심하고 소년단 조직 생활에 자극적으로 성실히 참가해야 합니다. 소년단원들은 소년단 조직을 귀중히 여기고 조직 생활에 자극적으로 성실히 참가하며 분단 조직에서 준 분공을 어김없이 수행하는 것을 습성화해야 합니다. 우리 소년단원들이 뒤에는 학생 소년들이 가장 가까운 스승이며 정치적 보호자인 소년단 지도원 선생님들과 분단 지도원인 담임 선생님들이 서 있습니다. 우리 당은 오늘 소년단 지도원, 분단 지도원 선생님들을 크게 믿고 있습니다. 우리 당은 선생님들이 항일의 아동단 지도원들처럼 우리 귀중한 소년단원들을 친부모의 심정으로 아끼고 사랑하며 그들이 재능을 꽃피워주고 참답게 이끌어주는 뿌리가 되고 진정한 스승이 되기를 바랍니다. 우리 당과 공화국정부는 위대한 김일성 대원수님과 김정일 대원수님의 고귀한 후대 사랑의 뜻을 정의받들어 새 세대들을 위한 사업을 당과 국가의 제1중대사로 내세울 것이며 사랑스러운 우리 소년단원들이 세상에서 가장 행복하고 훌륭한 선군조선의 역군으로 자라나도록 하기 위하여 모든 노력을 아끼지 않을 것입니다. 사랑하는 온 나라 소년단원 동무들, 나는 우리 당과 인민의 커다란 관심과 축복 속에서 66절을 맞는 전국의 소년단원 동무들을 다시 한번 열렬히 축하합니다. 강대한 이 나라, 사회주의 조국의 더 밝은 미래를 위해 모든 노력을 다하고 있는 선생님들과 학부형들에게도 다시 한번 따뜻한 인사를 보내드립니다. 김일성, 김정일 조선의 새 세대들에게 밝은 미래가 있으라. 사회주의 조국을 위하여 항상 준비하자. 다음은 조선소년단 창립 66돌 전국연합단체 대회를 축하하여 조선소년단 축하단이 경축시를 낭독하겠습니다.
tháng 9 năm 1969, Hồ Chí Minh, Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, người chiến sĩ suốt đời đấu tranh không mệt mỏi cho hòa bình, hữu nghị và dân chủ đã từ trần. Chủ tịch Hồ Chí Minh sinh năm 1890 tại tỉnh Nghệ An, miền Trung Việt Nam. Trong lễ quốc tang của người tại Hà Nội, chúng ta nhìn thấy rất nhiều đoàn đại biểu quốc tế đến dự, trong đó có ông Kozo, Chủ tịch Đảng Cộng sản Nhật Bản. Chủ tịch Hồ Chí Minh suốt đời chỉ có một ham muốn là nước nhà được độc lập tự do, đồng bào ai cũng có cơm ăn, áo mặc, ai cũng được học hành. Chủ tịch Hồ Chí Minh là nhà lãnh đạo thiên tài, người đã lãnh đạo nhân dân đấu tranh giải phóng chế độ thực dân phong kiến, lập nên nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, sau đó đánh đuổi thực dân Pháp xâm lược và lãnh đạo sự nghiệp đấu tranh giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Với lòng kính trọng và biết ơn vô hạn đối với người, nhân dân Việt Nam gọi người là Bác Hồ. Sinh thời, Hồ Chí Minh là nhà lãnh đạo gần dân, luôn dành nhiều thời gian đi thăm các tầng lớp nhân dân. Tháng 2 năm 1966, trong lúc cuộc kháng chiến chống chiến tranh phá hoại của đế quốc Mỹ đang ở trong giai đoạn ác liệt, người đã đến thăm và động viên bộ đội phòng không. Đặc biệt, người quan tâm thăm hỏi các đại biểu miền Nam. Hồ Chí Minh thương nhớ đồng bào miền Nam. Miền Nam luôn ở trong trái tim tôi và đặt trọn niềm tin vào ngày Nam Bắc sum họp một nhà. Tháng 12 năm 1966, tại Đại hội Anh hùng Chiến sĩ thi đua toàn quốc, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tặng thưởng danh hiệu Anh hùng không chỉ cho bộ đội chính quy, mà tặng cho cả dân quân du kích và nông dân sản xuất giỏi. Là lãnh tụ mà sở thích là được đến với nhân dân, Hồ Chủ tịch đã nhiều lần về thăm bà con nông dân. Hầm trú ẩn có an toàn không? Mũ phòng không có chắc chắn không? Đồng bào có đủ ăn, đủ mặc không? Là những câu hỏi mà người luôn canh cánh bên lòng. Người nói chuyện với nông dân, để đánh thắng giặc Mỹ xâm lược, đồng bào phải ra sức tăng gia sản xuất, cung cấp đủ lương thực cho bộ đội ở chiến trường ăn no đánh thắng. Tại buổi lễ mừng Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm 1968, Hồ Chí Minh là lãnh tụ đầu tiên trên thế giới hòa đồng cùng đội ngũ phóng viên báo chí bằng hành động tặng hoa cho mọi người. Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời, đối với Đảng Lao động Việt Nam và nhân dân Việt Nam, tổn thất này thật là lớn lao, đau thương này thật là vô hạn. Ngày 9 tháng 9 năm 1969, tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội, hơn 15 vạn người thay mặt cho nhân dân cả nước, gồm lực lượng vũ trang, công nhân, nông dân, trí thức, học sinh, sinh viên, thanh niên, phụ nữ và đại biểu thủ đô Hà Nội đã tập trung tham gia lễ truy điệu vĩnh biệt Chủ tịch Hồ Chí Minh. Hiện diện trên lễ đài là các vị lãnh đạo hai miền Nam Bắc Việt Nam và đại biểu quốc tế đến từ hơn 50 quốc gia. Đứng đầu Đảng Lao động Việt Nam lúc này là Bí thư thứ nhất Lê Duẩn đọc điếu văn. Độc lập dân tộc, quyết chiến quyết thắng giặc Mỹ xâm lược, giải phóng miền Nam,
bảo vệ miền Bắc, thống nhất đất nước để thỏa lòng mong. Chủ tịch Hồ Chí Minh của chúng ta không còn nữa. Người đã về cõi vĩnh hằng. Chúng ta nhờ đàn chim bồ câu trắng này truyền đến người lời hứa danh dự của chúng ta, dương cao mãi ngọn cờ độc lập dân tộc, quyết chiến, quyết thắng giặc Mỹ xâm lược, giải phóng miền Nam, bảo vệ miền Bắc, thống nhất đất nước để thỏa lòng mong ước của người. Chúng ta phải quyết tâm đánh giặc Mỹ đến thắng lợi hoàn toàn. Còn non, còn nước, còn người. Thắng giặc Mỹ, ta sẽ xây dựng hơn 10 ngày nay. Dù khó khăn gian khổ. Hồ Chủ tịch đã để lại cho chúng ta bản di chúc lịch sử. Trong đó, người bày tỏ mong muốn là dù gian khổ, hy sinh đến mấy, nhân dân ta nhất định sẽ hoàn toàn thắng lợi. Đế quốc Mỹ nhất định phải cút khỏi nước ta. Tổ quốc ta nhất định sẽ thống nhất. Đồng bào Nam Bắc nhất định sẽ sum họp một nhà. Về phong trào Cộng sản quốc tế, Đảng ta sẽ góp phần đắc lực vào việc khôi phục tình đoàn kết giữa các đảng anh em. Nhân dân của người tưởng tượng rằng Hồ Chí Minh đang cưỡi trên cánh chim bồ câu bay về phương Nam thăm hỏi đồng bào Nam Bộ. Chúng ta nhất định chiến thắng, Tổ quốc ta nhất định sẽ thống nhất. Niềm mong ước suốt đời của Hồ Chủ tịch nhất định sẽ thành hiện thực, bởi vì người vẫn sống mãi với non sông đất nước, tên tuổi và hình ảnh của người mãi mãi khắc sâu trong trái tim, khối óc của nhân dân.